Tôi nằm trên giường bệnh, mọi chuyện chẳng còn quan trọng nữa. Mặc dù tôi khởi nghiệp từ hai bàn tay trắng, dựa vào sức mình gây dựng nên tập đoàn trăm tỷ, nhưng đến lúc già vẫn chỉ có một mình, lấy bóng đến lúc mất. Bên cạnh chẳng có lấy một người thân. Nếu ông trời cho tôi một cơ hội sống lại lần nữa, tôi thà dùng toàn bộ tài sản để đổi lấy một cơ hội được nói với cô ấy rằng anh sẽ cưới em. Liễu Diệp Nhi, xin lỗi em. Anh đến tìm em đây. Cái thằng oát con này chết cũng đáng đời. Dám làm hại Liễu Diệp Nhi. Nó mà không chết, tôi đã một cú đập chết nó rồi. Đang chửi ai ở đây thế này? Mối thù rất cha. Hận cướp vợ cũng đến mức này là cùng. Chẳng phải mình đã mất rồi sao? Sao lại ở đây? Hơn nữa cảnh tượng này trông quen thuộc quá. Đúng là tạo nghiệp mà. Liễu Diệp Nhi là một cô gái tốt biết bao, lại bị cái thằng xúc sinh này làm hại. Ai bảo không phải chứ? Bông hoa lại lại cắm bãi phân châu. Liễu Diệp Nhi, cái tên khiến bản thân phải hối hận cả đời này. Chẳng lẽ ông trời thương xót đã cho tôi một cơ hội trọng sinh sao? Chuyện này thật khó tin quá. Ngơ ngác nhìn quanh, phát hiện trên bàn đầu giường có một cuốn lịch đã bị xé đi hơn một nửa. Cầm lấy xem thử. Ngày 30 tháng 8 năm 1981, mùng 2 tháng 8 âm lịch. Trần Phi xác nhận không sai vào đâu được. Anh thực sự đã trọng sinh về năm 1981, cũng chính là năm mà cô bạn gái Lý Tuyết đòi chia tay. Lý Tuyết là thanh niên trí thức về nông thôn. Về cơ bản, một khi thời hạn kết thúc, ai nấy đều vắt óc tìm cách để được về thành phố. Lý Tuyết có được một suất trở về, nên bất chấp tất cả để về lại thành phố. Không ngờ tình cảm 3 năm lại đứt đoạn chỉ trong chốc lát. Dù cho Trần Phi có khổ sở cầu xin, ánh mắt của Lý Tuyết vẫn giống như cái tên của cô ấy, lạnh lẽo và tuyệt tình. Nông thôn khổ quá rồi, khó khăn lắm mới giành được một suất về thành phố. Em tuyệt đối không thể từ bỏ. Trần Phi, em sắp về thành phố làm việc cho nhà nước rồi. Một đứa trẻ nông thôn như anh không còn xứng với em nữa. Lý Tuyết rời đi rất dứt khoát, không một chút do dự hay luyến tiếc. Những lời thề non hẹn biển ngày nào giờ như tờ lịch cũ, tiện tay xé đi rồi vứt bỏ. Trần Phi vì bị đả kích quá lớn nên đã uống say khướt. Cô nàng hàng xóm Liễu Diệp Nhi nhìn không đành lòng, lén trèo tường sang an ủi anh. Nhưng hai gia đình lại có mối thâm thù. Cha của Trần Phi là một thầy lang đông y, đôi khi có dính dáng đến chút huyền học. Bị cha của Liễu Diệp Nhi tố cáo là mê tín dị đoan rồi bị đưa đi đấu tố, cuối cùng đã mất từ sớm. Trần Phi trong lòng không thể vượt qua được khúc mắc này. Mặc dù hồi nhỏ Liễu Diệp Nhi luôn bám theo sau đuôi anh, gọi anh là anh Trần Phi. Mặc dù lúc chơi đồ hàng, Liễu Diệp Nhi luôn đóng vai vợ của anh, nhưng từ sau khi cha xảy ra chuyện, Trần Phi luôn đối xử rất lạnh nhạt với cô. Nhưng không ngờ ngày hôm đó, các chị đều đã ra đồng làm việc kiếm điểm công rồi. Hai người không hiểu sao lại ngủ cùng nhau. Bây giờ còn bị người ta vây bắt ngay trong chăn. Hừ, người tốt không sống thọ, tai họa sống ngàn năm. Sao hắn không uống rượu cho chớt luôn đi nhỉ? Chẳng mang đến hậu quả. Lần giờ cho đôi bạn này chỉ tổ đi tù mà thôi. Anh trai của Liễu Diệp Nhi là Liễu Căn Sinh bị chặn ở bên ngoài, không vào được nên đứng cách cánh cửa gỗ nát mà chửi bới âm ĩ. Trần Phi, đồ khốn kiếp, em gái tao mà có mệnh hệ gì, tao sẽ rớt mày. Cút sang một bên, ngươi dám động vào em trai ta xem. Lúc này, người đang chặn cửa là chị Tư của Trần Phi, Trần Tứ Phượng. Chị mặc bộ đồ vải thô, tóc ngắn thắt thành hai búi nhỏ, tay lăm lăm một con dao phay sáng loáng, dáng vẻ vô cùng dũng mãnh, đúng kiểu một người chặn cửa vạn người không qua. Liễu Căn Sinh, Liễu Diệp Nhi chưa chớt, ngươi đừng có mà dội con bé. Nói bậy, chưa chớt sao không ra được, tao phải bắt mày đền mạng. Liễu Căn Sinh không vào được, qua khe cửa chỉ có thể nhìn thấy bóng người mờ ảo. Trần Phi cũng chẳng buồn quan tâm đến anh ta, nhưng người vén tấm ga trải giường trên người Liễu Diệp Nhi ra, nhìn thấy một mảng trắng nõn nà, còn có không ít vết cào tím tái, khiến tim anh bất giác thắt lại. Những vết thương trên lưng Liễu Diệp Nhi này, không lẽ là do mình cào sao? Thế này thì tàn nhẫn quá rồi. Kiếp trước mình đã đem lòng hận thù với nhà họ Liễu, và nỗi oán hận Lý Tuyết trút hết lên người Liễu Diệp Nhi. Đến mức khi bị phát hiện, Liễu Diệp Nhi đã hôn mê bất tỉnh rồi. Nay nhìn lại cảnh này, bản thân mình đúng là một tên khốn mà. Mang theo nỗi tự trách và xót xa sâu sắc, Trần Phi đắp lại tấm ga trải giường rách cho Liễu Diệp Nhi, đặt cơ thể cô ấy nằm ngay ngắn lại, bắt đầu thực hiện hồi sức tim phổi cho cô ấy. Trong phòng ánh sáng rất tối, anh còn chẳng nhận ra mặt của Liễu Diệp Nhi đã đỏ bừng đến tận mang tai. Trần Phi, cái đồ khốn này mày đang làm cái gì thế?
Người ta đã ra nông nỗi này rồi mà mày vẫn không buông tha sao? Anh thì biết cái quái gì chứ, tôi là đang cứu người. Liễu Diệp Nhi thực ra có một nửa là giả vờ, bị người ta bắt cổ tang ngay trong chăn. Thật sự không còn mặt mũi nào nhìn ai nữa, chị đành giả vờ làm đà điểu trốn tránh. Cuối cùng cũng gặp lại nhau rồi. Những chuyện kinh khủng đó vẫn chưa xảy ra, mọi thứ vẫn còn kịp. Kiếp này, Liễu Diệp Nhi, em nhất định phải sống. Mà Liễu Căn Sinh ngoài cửa vẫn không ngừng chửi rủa. Nếu không phải sợ con dao trong tay Trần Tứ Phượng thì anh ta đã xông vào từ lâu rồi. Nói đi, chuyện này định giải quyết thế nào? Còn có thể làm thế nào nữa? Trước tiên cho đi diễu phố rồi giải lên đồn công an, nhốt nó 10 năm 8 năm cho biết mặt. Không được đâu mà. Giải lên đồn công an thì đời Tiểu Phi coi như xong rồi. Xin các người giơ cao đánh khẽ, chừa cho Tiểu Phi một con đường sống với. Người đang nói chính là chị cả của Trần Phi, Trần Phượng. Còn Trần Tứ Phượng thì chặn ở cửa, không cho người bên ngoài vào trong. Trần Phượng thì cứ ở ngoài luôn miệng nói lời xin lỗi nhà họ Liễu. Mặc dù hai nhà có thù án, nhưng đã xảy ra chuyện này rồi, Trần Phượng cũng đành phải cúi đầu trước nhà họ Liễu. Chú Liễu, cậu đã nấu thành cơm rồi. Cho dù Trần Phi có phải đi tù thì danh dự của Diệp Nhi cũng bị hủy hoại rồi còn gì. Hay là cứ hỏi thử ý kiến của Diệp Nhi xem. Nếu con bé đồng ý thì để Tiểu Phi cười nó, chuyện xấu hóa thành chuyện tốt. Chẳng phải là vẹn cả đôi đường sao? Mấy người mơ đẹp thật đấy. Đã chiếm được hời rồi còn muốn chiếm luôn người ta à? Cứ nhìn cái ngữ của Trần Phi xem, liệu có xứng với em gái tôi không? Trần Phượng nén giận nhẫn nhịn, nhưng Liễu Căn Sinh lại chẳng hề nể mặt. Cha của Liễu Diệp lặng lặng cúi đầu ngồi xổm trên mặt đất, cầm tàu thuốc lào rít từng hơi liên tục. Đôi bàn tay chú ấy đang run rẩy. Cứ hỏi Liễu Diệp trước đi đã. Nếu không được thì chỉ còn cách nhờ chính quyền giải quyết thôi. Tiểu Phi, em mau nói gì đi chứ. Cái thằng em khốn đốn này, không biết chuyện này nghiêm trọng đến mức nào sao? Mà trong phòng, Trần Phi lại đang vô cùng xúc động. Ngàn lời vạn chữ trái lại chẳng biết bắt đầu từ đâu. Nói về diện mạo, Liễu Diệp Nhi lông mày là liễu eo thon, gương mặt xinh xắn, chẳng giống một cô gái nông thôn chút nào, đẹp hơn Lý Tuyết nhiều. Nếu không phải kiếp trước Trần Phi bị ma đưa lối quỷ dẫn đường, một lòng một dạ chỉ nghĩ đến Lý Tuyết. Hesi, nói cho cùng, Trần Phi chính là không buông bỏ được hận thù. Thằng ngồi tù đến mọt công cũng không chịu cưới Liễu Diệp Nhi. Kết quả là tạo hóa trêu ngươi. Sau khi Trần Phi vào tù, Liễu Diệp Nhi phát hiện mình đã mang thai, bị người nhà ép gả cho một người thọt. Liễu Diệp Nhi thà chết không chịu phục, cuối cùng nhảy xuống sông, một xác hai mạng. Sau khi vớt được lên, trong tay vẫn còn nắm chặt con búp bê gỗ mà Trần Phi tặng cô lúc nhỏ. Sau khi Trần Phi ra tù mới bừng tỉnh nhận ra không một trận thảm thiết trước mộ Liễu Diệp Nhi. Từ đó về sau sống đời cô độc, bặt vô âm tín. Cha mẹ Trần Phi mất sớm, là chị cả đã nuôi nấng anh khôn lớn. Chị Phượng luôn cảm thấy mình không dạy bảo tốt cho anh, không còn mặt mũi nào đi gặp cha mẹ nên cũng nhảy xuống giếng chết. Cô trụ trong nhà đã sụp đổ, gia đình này cũng tan nát theo. Chị Tư phát điên rồi. Chị ấy điên điên khùng khùng chạy vào trong núi, rồi nhảy từ trên vách đá xuống. Nhị tỷ và tam tỷ cũng có kết cục bi thảm. Đứa em gái duy nhất thì mất tích, nghe nói là bị bọn buôn người bắt cóc đi rồi. Nhiều năm sau đó, Trần Phi dựa vào sự nỗ lực của bản thân cùng với sự truyền thừa đông y của nhà họ Trần đã tạo dựng được danh tiếng lừng lẫy nơi đô thị. Biết bao thiên kim hào môn đem lòng ái mộ anh, nhưng chẳng còn một ai có thể lọt vào mắt xanh của anh nữa, bởi vì anh không thể buông bỏ đoạn quá khứ khiến mình hối hận và tự trách đó. Sau này khi Trần Phi vinh quy bái tổ trở về quê cũ, lại phát hiện cảnh con người mất, nhà không còn nữa, người thân cũng đều có kết cục bi thảm. Một chút nối tiếc nơi đáy lòng vẫn mãi không thể bù đắp được. Tất cả những chuyện này đều là lỗi của tôi, là niềm hối tiếc cả đời của bản thân. Hai nhà có thâm thù, nhưng Liễu Diệp Nhi không hề có lỗi. Cô vẫn là cô gái nhỏ đơn thuần ấy. Thậm chí trên tòa còn nói đỡ cho anh, cầu xin cho anh một cơ hội làm lại từ đầu. Có lẽ cha của Liễu Diệp Nhi cũng không sai. Cái sai là ở thời đại đó, lúc ấy con người đều điên cuồng cả rồi. Kể cả bản thân tôi được sống lại một đời này, tôi tuyệt đối sẽ không để bi kịch lặp lại. Trần Phi suy nghĩ miên man. Liễu Diệp Nhi lại hiểu lầm, nghĩ rằng anh vẫn còn ôm hận, không kìm được mà nước mắt cứ rơi lã chã. Trong lòng tràn ngập sự tuyệt vọng. Rõ ràng bản thân mình không có lỗi, tại sao cô lại phải gánh chịu tất cả chuyện này? Chị cả Trần Phượng cũng bị chọc tức đến phát khóc, bước vào trong nhà giơ tay định đánh lên người Trần Phi. Được gặp lại chị cả, sự xúc động trong lòng Trần Phi không từ ngữ nào tả xiết. Trong lòng anh, chị cả cũng giống như mẹ vậy. Anh không hề né tránh, cứ thế ngẩng đầu nhìn chị ấy. Bàn tay của chị cả dừng lại giữa chừng, mái vẫn không thể hạ xuống, nhưng nước mắt lại không kìm được mà rơi xuống. Tiểu Phi, có phải em muốn làm chị tức chết không hả?
Nếu em bị bắt đi tù, sau này chị làm sao xuống dưới gặp cha mẹ đây? Chị cứ đánh thật mạnh vào. Em thấy nó đúng là đáng ăn đòn. Liễu Diệp, gả cho anh nhé. Bây giờ gả cho Trần Phi là lựa chọn tốt nhất đối với mình. Nhưng chẳng phải Trần Phi vẫn luôn thử thách mình sao? Anh ấy có thật lòng không? Ôi, nghĩ đến mối thù giữa hai gia đình, trong lòng không có chút tự tin nào. Liễu Diệp, trước đây là anh có lỗi với em. Nhưng anh hứa, chỉ cần em đồng ý gả cho anh sẽ đối xử tốt với em cả đời. Anh nói thật chứ? Anh nói thật sao? Từ nhỏ em đã luôn là vợ mới của anh rồi còn gì. Tim Liễu Diệp Nhi run rẩy, theo bản năng gật đầu. Nàng đã mơ thấy vô số lần cảnh tượng chơi đồ hàng hồi nhỏ. Hơn nữa lúc anh Trần Phi làm chuyện đó, nàng cũng không hề phản kháng gì. Vẻ mặt Trần Phi cũng lộ rõ vẻ vui mừng. Anh ra ngoài trước, em mặc quần áo vào đi. Chúng ta ra ngoài rồi nói tiếp. Rất nhanh, Trần Phi liền kéo hai người chị đi đến cửa phòng. Chỉ thấy trong sân đứng đầy người. Trên bức tường sân cao chơi đầy đầu người, đều là bám đầy những đứa trẻ lớn nhỏ. Chú Liễu, Tiểu Phi và Liễu Diệp Nhi đã nói chuyện xong rồi. Chú xem chuyện này. Nếu Liễu Diệp Nhi đã không nói gì thì cứ thế đi. Vì danh dự của Liễu Diệp, hôm khác chọn ngày lành, cho hai đứa nó làm đám cưới đi. Cha, không thể bỏ qua như vậy được. Nếu ai cũng như nó, cha đạp người ta xong rồi cưới về, thì có phải mọi người đều sẽ học theo không? Mọi người nói xem có đúng không? Liễu Diệp Nhi người thì xinh xắn, lại còn tốt bụng, cả làng không ai là không quý mến. Nhưng nếu cứ như thế này thì tôi đã ra tay từ lâu rồi. Còn đến lượt cậu ta chắc. Làm việc xấu mà không bị phạt, lại còn vớ được một người vợ. Còn có thiên lý nữa không? Không được, phải đưa ra một lời giải thích cho mọi người. Các người muốn giải thích thế nào? Mọi người lập tức bị lời nói của Trần Phi chặn họng. Tất cả đều quay đầu nhìn Liễu Căn Sinh. Liễu Diệp Nhi là em gái anh ta, chuyện này vẫn phải xem ý anh ta. Liễu Căn Sinh cũng hết cách. Anh ta chỉ là không nuốt trôi được cơn giận này. Bí thư Tống và đội trưởng đã đến. Cho dù không phải là cưỡng bức thì cũng là bại hoại phong tục. Ít nhất cũng phải bêu diếu công khai chứ. Không thể cứ thế mà bỏ qua được. Năm ngoái Lưu Nhị Đàn đánh nhau với mẹ hắn còn bị bêu diếu công khai đấy thôi. Đội trưởng nói đúng, nên bêu diếu công khai. Không thể để cậu ta hưởng lợi dễ dàng như vậy. Đánh cho cậu ta một trận trước đã, để người làm anh trai như tôi đây xả giận. Trần Phi hơi nhíu mày, cảm thấy đội trưởng dường như đang nhắm vào mình, nhưng lại không hiểu vì sao. Trần Phượng thấy đội trưởng đến với ý đồ không tốt, chỉ có thể cầu xin Bí thư Tống. Bí thư Tống, không thể bêu diếu công khai đâu ạ. Như vậy sẽ hủy hoại Tiểu Phi mất. Theo tôi thì miễn việc bêu diếu công khai đi. Chuyện này không thể đánh đồng với chuyện Lưu Nhị Đàn đánh mẹ được. Bí thư Tống, như vậy không công bằng phải không? Trước tiên hãy để Trần Phi viết một bản cam đoan. Cam đoan sau này không tái phạm nữa. Nếu tái phạm sẽ phạt cả hai tội. Gửi cậu ta đi cải tạo. Vẫn là bí thư anh Minh. Như vậy thì quá hời cho cậu ta rồi. Tự dưng vớ được cô vợ. Vậy ông còn muốn thế nào? Đứa cháu Căn Sinh vẫn chưa có vợ. Tôi thấy Tứ Phượng cũng rất hợp đấy. Hay là các người đổi hôn đi. Đổi hôn? Tất cả mọi người đều ngẩn ra. Thời đó ở nông thôn rất nhiều người không cưới nổi vợ, nên sẽ áp dụng hình thức đổi hôn. Con gái nhà ông gả sang đây, con gái nhà tôi gả qua đó. Cả hai bên đều không thiệt. Nhưng hai nhà Trần, Liễu là kẻ thù của nhau. Như vậy liệu có ổn không? Tôi thấy ổn, đổi thân thế này tốt đấy. Vừa giải quyết được chuyện của Liễu Diệp, vừa tiện thể rước được một cô vợ về, lại còn tiết kiệm được tiền sính lễ. Chuyện này làm được. Hi hi, tôi cũng thấy ổn. Tôi cũng đã ngoài 20 rồi, vẫn chưa biết mùi vị đàn bà là thế nào. Trần Tứ Phượng tuy hơi dữ dằn, quần áo mà có hơi rách rưới hơn những người phụ nữ khác, nhưng phải nói thật lòng, khuôn mặt trái xoan, tóc ngắn buộc thành hai chòm, trông rất gọn gàng, làn da khỏe khoắn, trắng trẻo. Dưới đôi lông mày rậm là đôi mắt to sáng ngời. Đẹp lắm chứ. Cưới được một người vợ xinh đẹp như vậy thì nằm mơ mỗi ngày chắc cũng phải cười tỉnh giấc. Muốn cưới tôi sao? Anh có xứng không? Trong 4 người chị của Trần Phi, Trần Tứ Phượng là người đanh đá nhất. Làm việc hay đánh nhau đều không thua kém đàn ông. Bình thường Liễu Căn Sinh thật sự có chút em dè chị ấy, nhưng trước mặt bao nhiêu người thế này, nếu có thể không mất tiền mà có được một cô vợ, lần này hắn không thể chùn bước được. Hư, Trần Tứ Phượng, cô gả cho tôi. Em trai cô cưới em gái tôi, sao lại không xứng chứ? Cô thật sự không muốn gả cũng được,
Chúng ta lập tức đi trình báo. Để em trai Trần Phi của cô đi ngồi tù đi. Trần Tứ Phượng cắn môi, không thốt nên lời. Trần Phi chính là điểm yếu của cả gia đình họ. Chiêu này ngay lập tức đã nắm thóp được gia đình chị ấy. Chẳng lẽ thật sự phải gả cho kẻ thù sao? Chị tôi sẽ không gả cho anh đâu. Còn về lý do, tôi không nói thì nhà các người cũng đều biết rõ. Cha của Trần Phi tuy không phải trực tiếp do chú Liễu hại chết, nhưng mọi chuyện đều bắt nguồn từ ông ta. Thậm chí là sau khi tái sinh, Trần Phi cũng không thể coi như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nể mặt Liễu Diệp Nhi, những chuyện trước đây tôi có thể không truy cứu nữa. Còn những chuyện khác thì đừng mơ tưởng. Một câu nói này tựa như giữa chảo dầu đang nóng hôi hổi, ném vào một cục băng, xèo một cái liền im bặt. Không ai ngờ được cậu ấy lại đem chuyện này ra nói thẳng thừng như vậy. Trong nhà, Liễu Diệp Nhi đang mặc quần áo, đột nhiên khựng lại. Những giọt nước mắt trực trào trong đôi mắt. Mặt chú Liễu nhăn nheo như lớp vỏ cây liễu già, run rẩy rít một hơi thuốc lào. Là cha tôi tố cáo thì đã sao? Cha anh tự bản thân sức khỏe yếu, cũng đâu phải do cha tôi làm trước đâu. Dựa vào cái gì mà đổ hết lên đầu cha tôi? Chuyện cũng đã qua rồi, không thể cứ giữ mãi không buông như vậy. Huống hồ lúc đó cha của Liễu Diệp Nhi cũng không có làm sai. Vậy nên tôi mới nói chuyện này đã qua rồi. Tôi sẽ cưới Liễu Diệp Nhi, nhưng Liễu Căn Sinh đừng hòng tơ tưởng đến chị tư của tôi. Nói thì hay lắm, anh lấy cái gì để cưới em gái tôi? Chẳng nói đâu xa, nhà cửa cũng phải có chứ. Anh nhìn lại 2 gian nhà nát của nhà anh đi. Liễu Diệp Nhi gả qua đó thì ở đâu hả? Chị sẽ nghĩ cách sửa sang lại nhà cửa một chút. Trần Phượng nói mà chẳng có chút tự tin nào. Nhà họ chỉ có 2 gian nhà nát, 4 bề gió lùa thống khổ. Trên mái nhà rất nhiều ngói đã hỏng, ngẩng đầu lên là thấy cả sao trời. Quả thực không cách nào dùng làm phòng tân hôn được. Còn tiền sính lễ thì sao? Sính lễ cũng phải có chứ. Quần áo mới, chăn màn mới, đồ dùng hàng ngày cũng phải có chứ. Tổng không thể đem em gái tôi tặng không cho anh được. Mỗi một câu thốt ra, khuôn mặt Trần Phượng lại tái nhợt đi một phần. Nhà cửa, sính lễ, mấy thứ này chị ấy đều chẳng lấy ra nổi cái nào. Tiền sính lễ chúng tôi đưa 66 đồng. Quần áo mới, chăn màn mới chị sẽ nghĩ cách làm. Còn về những thứ khác, hay là đợi sau khi kết hôn rồi từ từ sắm sửa thêm. Trần Phượng, cô lừa ai vậy hả? Người đã vào cửa nhà cô rồi thì còn đòi lại được sao? Hai chị em cộng lại một ngày giỏi lắm kiếm được 4 hào 8. Một tháng mới có 14 đồng 4 hào. Chưa nói đến quần áo, chăn màn hay đồ dùng hàng ngày. Chỉ riêng tiền sính lễ thôi, không ăn không uống cũng phải tích góp nửa năm. Hôn lễ tính sao đây? Có chú Liễu và chị tôi làm chủ rồi, đâu đến lượt anh xen vào. Con lại nhảy nữa tin tôi đánh anh không? Anh nói sai sao? Mấy người chỉ muốn tay không bắt giặc thôi. Lúc này Liễu Diệp Nhi mặc quần áo tử tế bước ra. Mọi người đừng cãi nhau nữa. Sính lễ em có thể không cần, chỉ cần mua một chiếc chăn mới là được rồi. Em gái à, em không được tự làm khổ mình như thế. Kết hôn là chuyện đại sự cả đời, bỏ lỡ rồi là không có lại đâu. Anh, những gì anh nói em đều biết, nhưng không thể trông chờ vào sính lễ để sống qua ngày. Chỉ cần Trần Phi làm lụng chăm chỉ, sau này có tiền rồi có thể mua lại sau. Phi, nói lời này chính em có tin không? Trần Phi là hạng người gì? Là một kẻ lười biếng chính hiệu. Từ nhỏ được cha mẹ nuông chiều, lớn một chút thì các chị nuông chiều, suốt ngày không đánh nhau thì cũng chọi dế. Còn nhìn trộm nữ thanh niên trí thức tắm. Những thành tích vẻ vang này có thể viết thành một cuốn sách đấy. Cái hạng người như thế mà trông mong nó làm lụng hẳn hoi sao? Trừ phi mặt trời mọc đằng Tây. Một câu nói khiến Liễu Diệp Nhi buồn bã thẫn thờ. Những điều này trước đây cô ấy chưa từng nghĩ tới. Nhưng nghĩ kỹ lại, Trần Phi đúng là ham chơi, nhưng anh ấy cũng lười thật. Ở với anh ấy liệu có sống nổi không? Diệp Nhi, em yên tâm. Quần áo mới sẽ có, chăn mới sẽ có, đồ dùng hàng ngày cũng sẽ có. Sính lễ ít nhất là 99 đồng, tượng trưng cho đôi ta thiên trường địa cửu. Còn cả tam chuyển nhất hưởng anh cũng sẽ mua cho em. Nhà mới cũng sẽ xây, những gì người khác có em cũng sẽ có, những gì người khác không có em cũng sẽ có. Anh muốn em trở thành người tân nương xinh đẹp nhất cả thôn Tây Lĩnh này, để mọi người đều phải ngưỡng mộ em. Tam chuyển nhất hưởng sao? Xe đạp, máy khâu, đồng hồ đeo tay, đài radio. Khắp cả thôn Tây Lĩnh này, ngoài bí thư và đội trưởng ra, vẫn chưa có gia đình thứ ba nào có thể mua đủ được hết. Chỉ dựa vào cậu Á, không đời nào. Cưới con cái nhà bí thư cũng chỉ đến thế này là cùng. Cái này, làm việc thì chẳng ra sao, nhưng khoác lác thì đứng thứ nhất. Trần Phi, không hổ danh là em. Có phải cơn say của em vẫn chưa tan không?
Hay là bị sốt rồi? Tình hình nhà mình thế nào em không biết sao? Chị Tứ, em vẫn tỉnh táo mà. Em cũng biết mình đang nói gì. Tỉnh táo mà em còn dám nói bậy à? Hay là thấy cánh mình đủ cứng rồi? Chị không đánh nổi em nữa rồi hả? Chị Tứ, đứt tai em rồi. Mau buông ra. Thế em còn dám nói bậy nữa không? Không, không nói bậy nữa. Những gì em nói đều là lời thật lòng. Chị Tứ, chị phải tin em. Tốt nhất là em đừng có lừa chị. Em phải biết tình cảnh nhà mình chứ. Dẫu có bán chị đi cũng không đáng ngần ấy tiền đâu. Em sao nỡ lòng nào bán chị chứ? Chị yên tâm đi. Trong lòng em đã có tính toán rồi. Liễu Diệp Nhi, những gì anh nói lúc nãy đều là nghiêm túc. Em đợi nhé, đợi anh con đủ tiền sẽ cưới em. Liễu Diệp Nhi gật đầu. Dẫu có là lời khoác lác cô cũng chấp nhận. Nếu không, với cái miệng của mấy bà tám kia, không biết sau lưng họ còn nói anh ấy thế nào nữa. Đừng có chỉ nói mồm mà không làm. Thời gian cụ thể thế nào, cậu cho một lời chắc chắn đi. Khoảng 1 tháng đi. Em cần phải chuẩn bị trước. Còn phải xem ngày lành tháng tốt nữa. Hừ, lại bày trò, mấy cái bộ mê tín dị đoan phong kiến đó. Sao ông nói nhảm nhiều thế? Kết hôn xem ngày lành thì có làm sao? Ăn hết mì nhà ông hay đốt hết củi nhà ông à? Được rồi, chuyện nhà tôi không phiền đội trưởng phải lo lắng. Vậy thì chúng tôi chờ cậu 1 tháng. Nếu cậu dám phụ lòng Liễu Diệp Nhi, tôi sẽ không để yên cho cậu đâu. Nhạc phụ đại nhân, con sẽ không cho ông cơ hội đó đâu. Thôi được, cứ quyết định như vậy đi, chị cả à. Mọi người chuẩn bị sớm đi. Đến lúc đó sẽ rước Liễu Diệp Nhi vào cửa. Bí thư, cảm ơn ngài ạ. Đến lúc đó còn phải mời ngài làm người chứng hôn nữa. Dễ nói thôi. Vậy mọi người đều về đi thôi. Giải tán đi, ai có việc nấy thì đi làm đi. Ông ấy vừa mới sai người đi. Liễu Căn Sinh vội vàng nhặt bầu thuốc lá dưới đất lên. Hít mạnh 2 hơi, vẻ mặt hưởng thụ phả ra một làn khói. Thuốc bí thư hút đúng là khác biệt thật. Sướng quá đi mất. Thật mất mặt. Sao lại mất mặt chứ? Đây là thuốc xịn đấy. Vừa rồi mấy người kia tranh với con mà không tranh được đấy. Không được, con phải rít thêm hơi nữa. Liễu Căn Sinh vội vàng rít thêm một hơi nữa, đến mức cháy cả tay mới liên tiếp vứt đi. Mọi người đều đã đi hết rồi. Liễu Diệp Nhi bị tứ tỷ tìm cớ kéo ra núi sau. Một cuộc khủng hoảng tạm thời được giải tỏa. Ôi, nụ cười trên mặt chị cả Trần Phượng cũng biến mất. Vừa rồi cứ phải gượng cười mãi, giờ thì thật sự không trụ vững được nữa. Lo quá, gia cảnh nghèo rất mồng tơi. Tiền thì không có, chuột thì có mấy ổ liền. Lấy gì mà cưới vợ cho em trai đây? Nói đi, rốt cuộc em có dự tính gì? Nói thật cho chị biết đi. Trong lòng chị đang hoảng lắm. Em có biết không? Chị cả như mẹ hiền, vì cái gia đình này, đặc biệt là vì đứa em trai không cầu tiến này, Trần Phượng đã phải lo nghĩ nát cả lòng. Mới ngoài 30 tuổi mà đã có tóc bạc rồi. Trên vầng trán vốn dĩ nhẵn nhụi, giờ đã xuất hiện từng nếp nhăn, hiện rõ những dấu vết thăng trầm của thời gian. Chị cả, chuyện tiền nong chị đừng lo, để em nghĩ cách. Vậy được rồi, nếu thật sự không được, chị sẽ vứt bỏ cái mặt già này, đi từng nhà mà vay mượn một ít. Chuyện cứ quyết định như vậy đi. Hai người chị còn phải xuống đồng làm việc vội vàng. Rời đi, chỉ còn lại một mình Trần Phi ở nhà viết bản cam đoan. 1 tháng, thời gian 1 tháng. Những gì tôi đã hứa với Liễu Diệp Nhi, tôi nhất định phải làm được. Còn cả chị cả nữa, vì những đứa em như chúng tôi. Chị cả đến tận bây giờ vẫn chưa chịu lấy chồng. Kiếp này, tôi không chỉ muốn cho Liễu Diệp Nhi một gia đình hạnh phúc, mà còn phải báo đáp công ơn dưỡng dục của chị cả, để chị ấy cũng giống như bao người phụ nữ khác, có gia đình của riêng mình, có con cái của chính mình, tận hưởng niềm vui sum vầy bên gia đình. Còn cả chị Tư, chị Hai, chị Ba và cả em út, tôi đều muốn họ được sống thật tốt. Mặc dù hiện tại họ đang nghèo rất mồng tơi, nhưng trên người Trần Phi lại tràn đầy ý chí chiến đấu. Trước mắt đã đến giữa trưa, Trần Phi cảm thấy chắc là các chị sắp về rồi, nên định bụng nấu món gì đó ngon một chút. Nhưng nhà cửa trống hoác, lấy đâu ra món gì ngon chứ? Tìm nửa ngày mới thấy được 2 cái hũ đất. Một cái đựng vài miếng khoai lang khô, cái còn lại là một nắm bột mì. Cả 2 hũ đều đã cạn đáy rồi. Bột mì trắng thực ra cũng chẳng trắng lắm. Để lấy được nhiều bột nhất có thể, khi xay người ta phải xay đi xay lại nhiều lần. Đến cả lớp cám cũng bị nghiền nát vụn ra. Nhưng cái hay là nó không chứa chất làm trắng hay chất bảo quản. Ăn vào có mùi thơm đặc trưng của bột mì. Có điều ít quá, chỉ một nắm bột này thì chẳng đủ cho mình ăn một bữa.
Hi hi, trong nhà có nuôi 3 con gà. Làm thịt một con để tầm bổ cho Liễu Diệp Nhi vậy. Kiếp trước mình một phát trúng ngay Liễu Diệp Nhi, khiến em ấy mang thai con của mình. Kiếp này chắc cũng không sai chạy đâu được. Nghĩ là làm. Mùi gì mà thơm thế này? Nhà ai đang nấu món gì ngon vậy nhỉ? Liễu Diệp Nhi, về nhà ăn cơm thôi.